Rồi, chào tất cả mọi người nha. Rất vui được gặp lại mọi người trong cái clip ngày hôm nay nha. Clip trước mình có làm cái bộ giảm tốc và gắn cái máy lên test thử nha mọi người. Mình thấy nó bị dư máy. Tại vì cái nhông trước của nó bị hơi nhỏ nha mọi người. Hôm nay mình sẽ độ cái nhông to hơn để tăng tốc độ cho xe lên nha mọi người. Rồi, và gắn thêm một số linh kiện cho xe nha mọi người. Bây giờ mời mọi người cùng làm với mình nha. Đây, sau một tiếng mài dũa nha mọi người, em nó đã như thế này. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình hàn vô và mình ráp vô máy nha mọi người. Đây mình sẽ đổi cái nhông này nha mọi người. Cái nhông này nó nhỏ quá, chạy nó bị dư máy nên mình làm cái nhông to hơn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ hàn vô dính vô cái nhông này luôn. Rồi bây giờ mình bắt đầu hàn lại nha mọi người.